Nội trợ TV xin chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với kênh của mình. Và hôm nay mình sẽ vào bếp làm món sữa chua tại nhà cực kỳ đơn giản và thành công 100%. Và nguyên liệu của mình chuẩn bị đây là một hộp sữa chua nè, 380g sữa đặc có đường và 3 bịch sữa tươi. Sữa tươi mình dùng cô gái Hà Lan cũng được, hoặc sữa Vinamilk cũng được, đều được nha các bạn. Đầu tiên mình chuẩn bị 400ml nước ấm khoảng 70 độ và mình cho sữa vào khuấy ra đều cho nó chín sữa. Cái nước này mình dùng nước ấm là vừa nha các bạn. Nếu nước nguội quá hoặc nước nóng quá thì cái men nó sẽ không có nở tốt nha, và cái sữa chua của chúng ta nó không có được dẻo đó các bạn. Sữa chua thì có nhiều cách làm. Nếu các bạn có thể ủ trong nồi cơm điện hoặc là ủ trong cái thùng mút ủ nước nóng, nhưng hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách làm vô cùng đơn giản và tận dụng cái nguồn nguyên liệu từ thiên nhiên, đó là ánh nắng mặt trời. Và sau khi mình khuấy đều cái sữa đặc nó tan thì mình cho sữa tươi vào. 3 gói sữa tươi này tương đương với 660ml các bạn. Các bạn vừa cho vào và vừa khuấy đều cho nó tan hoàn toàn nha, đều hỗn hợp. Và sau đó chúng ta cho sữa chua vào. Nếu các bạn thích ăn chua hơn thì có thể cho 2 hũ sữa chua cái nha. Và sau khi hỗn hợp của chúng ta đều hoàn toàn thì chúng ta cho vào cái hũ. Đây là hũ mình ăn yến xào đó các bạn, mình để dành lại để mình ủ, nhìn nó sẽ sạch sẽ hơn là cái mình cho vào túi ni lông nha. Và nếu các bạn có thích ăn ngọt hơn thì các bạn có thể cho thêm một ít đường cái lúc mà mình khuấy với nước đó các bạn. Và các bạn cứ việc múc vào và đem đi phơi nắng thôi. Bỏ vào nồi này mình dặn kính, mình phơi nắng khoảng 8 đến 9 giờ đồng hồ là sữa chua của mình nó đã dậy rồi đó các bạn. Và đây là mình ủ xong mình lấy vô này các bạn xem nè, nó đã dậy dẻo nè, không cần để tủ lạnh, nó cũng đã dẻo sẵn rồi nha các bạn. Cái này mình cho vào tăng mát thêm 2 giờ đồng hồ nữa là sữa chua của mình sẽ rất là thơm ngon luôn, chua ngọt béo rất là ngon hơn là sữa chua ngoài hàng nữa nha các bạn. Và chúc các bạn thành công với món này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.